từng nói yêu một người cho đến một đời. Cho đến hiện tại cho em vẫn tin lời nợ từ anh. Cảm ơn anh vì đã chịu đựng em trong thời gian dài như thế. Thời gian yêu nhau cho đến nay cũng khá là dài. Em mong từ nay về sau ta vẫn luôn thương nhau, chăm sóc tốt cho nhau, luôn hướng về gia đình và thăm lo tốt cho bố mẹ hai bên. Ngay giây phút này đấy, anh cảm thấy nhân duyên thật là diệu kỳ. Cũng là một ngày của tháng 4, chỉ năm trước, anh và em bắt đầu kén nhau và yêu nhau. Cả tình yêu tuổi trẻ còn non dài và bồng bột, hứa hẹn đủ điều rồi tương lai. Nhưng bất chợt em lại phải xa nhà để một nơi hoàn toàn xa lạ. Cũng là quãng thời gian yêu xa khó khăn nhất của hai đứa. Nhưng giờ đây anh vẫn đang đứng ở đây để thực hiện lời hứa cùng em. Từ khoảnh khắc này về sau là một trang hoàn toàn mới của cả hai đứa. Đến lúc cưới đều được hai gia đình ủng hộ. Thật may mắn khi cả hai đứa được sinh ra trong hai gia đình tuyệt vời như thế. Của anh và những lần cãi vã làm em phải buồn nhiều. Cảm ơn em vì đã luôn bao dung và yêu thương anh. Cảm ơn vì đã luôn đồng hành cùng anh, cùng nhau lớn lên, cùng nhau yêu và cùng nhau trưởng thành. Yêu em, vợ của anh. Give it to me.